quay tới chưa? Tao muốn tao Mình ra này. đấy. Tao trả tao một cái chút tiền kia cho tao biết tao là tao trả tao không có một chút. Con này á. Máu đâu rồi? Máu đái con phía lấy rồi. Tao muốn lấy tại đây.
nhôm nóng là từ đầu tạo gì được gắn mở từ kia chìm phàm chiều nấu nước mà mình làm thì nấu cái làm ăn đi thăm lên ấy ra bông không màu ấy thật hay nơi giờ đi tiếp mưa còn đã đặt tóc một cối của dương mưa tới dương miền priếp đấy màu kia mà đấy màu món thì thật đây đâu là ta muốn màu tô à bốt tranh bị lại luôn lua đồ còn là đây tranh hai dùng thì tới dương ban nè cái hai mùi mùi nè nó cũng vậy nó còn lâu với nhỉ ba kịp đấy cho ăn hương chẳng đấy là đây đấy vậy tới tôi tham đấm mà mình có đôi mình biết con con mầm tê sao món con nữa này nè tao đang cân máu bên trên này